Hứa Khải đã đích thân thừa nhận thích Đàm Tùng Vận cách đây 6 năm làm người hâm mộ bất ngờ. Hứa Khải thừa nhận đã xô đẩy bạn gái cũ cách đây 6 năm và giờ đây mối quan hệ được đồn đoán giữa anh và Đàm Tùng Vận lại gây tranh cãi. Những xung đột thể chất giữa người nổi tiếng trong chuyện tình cảm không nên xem nhẹ. Đàm Tùng Vận, một nữ diễn viên giỏi, người để công việc của mình tự nói lên tất cả, xứng đáng được lựa chọn cẩn trọng hơn. Chính Hứa Khải đã kể lại những gì đã xảy ra cách đây 6 năm. Đẩy và xé, đó là những từ anh ta tự viết trên Weibo, được ghi rõ ràng bằng chữ đen trắng. Sau đó, công ty quản lý của anh ta đã cố gắng xoa dịu tình hình, nói rằng đó là cãi vã giữa người yêu, chứ không phải bạo lực gia đình. Nhưng bạo lực thể xác vẫn là bạo lực thể xác, liệu có thể đơn giản coi đó là một tranh chấp trong mối quan hệ, hay không? Nhiều người hiện đang khuyên Đàm Tùng Vận đừng suy nghĩ quá nhiều và hãy dũng cảm yêu thương. Nhưng Đàm Tùng Vận là ai? Từ khi ra mắt đến nay, cô ấy luôn giữ vững sự nghiệp trong sạch và trung thực để tác phẩm của mình tự nói lên tất cả. Lee Chiên Chiên trong Go Ahead, Lucy Nang trong The Sword and the Brocket, vai diễn nào trong số đó mà không được mài giũa qua vô số lần diễn xuất. Nỗi lo lắng của người hâm mộ không phải là không có cơ sở, họ thực sự lo lắng. Có một câu hỏi không thể tránh khỏi ở đây là liệu việc một người đàn ông thúc ép một người phụ nữ trong mối quan hệ có phải là điều tối quan trọng hay không? Có người cho rằng xô đẩy người khác trong lúc cãi vã là chuyện bình thường. Người khác lại nói rằng một khi đã đánh người khác thì không còn lý do gì để bào chữa. Nhưng đối với người nổi tiếng, chuyện này không còn chỉ là vấn đề riêng tư giữa các cặp đôi nữa. Hứa Khải là người nổi tiếng, và Đàm Tùng Vận cũng vậy, mọi hành động của họ đều bị soi mói. Người hâm mộ theo dõi, người qua đường theo dõi, và giới truyền thông cũng theo dõi sát sao. Nhìn lại bài đăng trên Weibo của Hứa Khải, anh ta thừa nhận đã xô đẩy nhưng không nói rõ chuyện gì đã xảy ra, đó chỉ là một cú đẩy nhẹ hay anh ta đã dùng lực đáng kể. Có gây ra thương tích gì không? Anh ta không làm rõ bất kỳ điểm nào trong số này. Công ty quản lý của anh ta cố gắng giảm nhẹ vụ việc, gọi đó là tranh cãi giữa những người yêu nhau, nhưng liệu một cuộc tranh cãi có thể biện minh cho bạo lực thể xác? Lập luận này không đứng vững trước sự xem xét kỹ lưỡng. Trong ngành giải trí có rất nhiều trường hợp người nổi tiếng bị hủy hoại sự nghiệp vì những vụ việc tương tự. Vụ bê bối bạo lực gia đình của Giang Kim Phụ và Lý Dương về cơ bản đã chấm dứt sự nghiệp của họ. Sau khi những vụ việc này bị phơi bày, công chúng không hề khoan dung với bạo lực gia đình, đó là điều cốt yếu. Mặc dù công ty quản lý của Từ Khai khẳng định đó không phải là bạo lực gia đình, nhưng hành động xô đẩy đã vượt quá giới hạn. Không thể nói rằng chỉ vì không có tát mà không có nghĩa là không có bạo lực thể chất. Xô đẩy vẫn là một hình thức xung đột thể chất. Những năm gần đây, Đàm Tùng Vận đã trải qua khoảng thời gian khó khăn. Mẹ cô qua đời trong một tai nạn xe hơi và cô phải vừa đóng phim vừa giải quyết các vụ kiện tụng. Chỉ có cô mới biết giai đoạn đó khó khăn đến mức nào. Người hâm mộ cảm thông với cô và hy vọng cô sẽ gặp được người thực sự quan tâm và bảo vệ mình. Nhưng người bạn trai tin đồn này lại có tiền sử hành hung bạn gái cũ cách đây 6 năm, làm sao người hâm mộ không lo lắng được. Điều đáng lo ngại hơn nữa là sau khi Hứa Khải đăng tải bài viết trên Weibo, ban đầu dư luận phản ứng dữ dội, nhưng sau đó dần lắng xuống. Anh ấy vẫn tiếp tục quay phim và làm việc như thể không có chuyện gì xảy ra. Tuy nhiên, cư dân mạng luôn ghi nhớ, và những chuyện này không đơn giản biến mất theo thời gian. Giờ đây, với những tin đồn về mối quan hệ với Đàm Tùng Vận, những bất bình cũ lại được khơi lại. Có người nói con người thay đổi, và những gì xảy ra 6 năm trước không quyết định hiện tại. Điều đó đúng, nhưng câu hỏi đặt ra là liệu anh ta đã thực sự suy ngẫm về hành động của mình chưa? Liệu anh ta đã nhận ra rằng hành vi của mình là sai trái chưa? Nếu anh ta chỉ đăng lời xin lỗi trên Weibo và cho rằng mọi chuyện đã qua, thì sự thay đổi đó có đủ sức thuyết phục không? Hiện tại, người hâm mộ của Đàm Tùng Vận đang chia thành hai phe. Một phe cho rằng Do Nghia là người trưởng thành, cô ấy có khả năng tự phán đoán và chúng ta không nên can thiệp vào đời tư của cô ấy. Phe còn lại cho rằng người hâm mộ không cố ý can thiệp mà chỉ thực sự lo lắng rằng cô ấy có thể gặp phải người không phù hợp. Cả hai phía đều có lý lẽ riêng, nhưng tình huống khó khăn nhất lại thuộc về chính Đàm Tùng Vận. Cô ấy không chỉ phải đối mặt với ý kiến của người hâm mộ, mà còn cả sự soi mói của công chúng, các bài báo và thái độ của những người cộng sự. Đừng tự mê mẩn với những tin đồn thất thiệt về việc Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tái hợp. Có thể bạn nghĩ Han Tinh và Di Sinh sẽ gặp lại nhau ở ngã tư tiếp theo, nhưng thực tế là lịch trình của họ đã hoàn toàn không ăn khớp, như những bánh răng chính xác, không còn chỗ cho người thứ hai. Hãy nhìn Đàm Tùng Vận, cô ấy vừa mới hoàn thành việc dệt vải tại nhà một người thợ gấm ở Thục, tạo ra những tia lửa điện, vậy mà đã lao vào một bộ phim cổ trang ăn khách trên CCTV rồi. Còn Hứa Khải thì sao? Anh ấy vừa mới kết thúc câu chuyện giả tưởng của mình, vậy mà giờ đã có quá nhiều hợp đồng kinh doanh và bản quyền sở hữu trí tuệ hàng đầu đến nỗi cần cả một chiếc xe đẩy để chở hết. Đây không chỉ là ngành giải trí, đây là cuộc đua sinh tử giữa các ngôi sao hàng đầu. Những diễn viên tài năng như vậy chỉ có vài năm tháng đỉnh cao sự nghiệp và họ tiêu hao giá trị thị trường của mình từng giây từng phút. Hiện tại họ không thiếu kịch bản, điều họ thiếu là một cơ hội đột phá để đưa sự nghiệp lên một tầm cao mới.
Một sự hợp tác lần thứ hai là giấc mơ thành hiện thực đối với người hâm mộ, nhưng đối với họ, đó là một sự lặp lại đầy rủi ro. Tỉnh dậy đi, mối quan hệ tốt nhất không phải là sự ràng buộc về thể xác mà là việc bạn cùng nhau tạo nên một bức tranh tuyệt đẹp từ di sản văn hóa phi vật thể của mình. Còn tôi thì tự mình tạo nên một con đường đầy gian truân trong hành trình kỳ ảo của riêng tôi. Nó không phải là sự dịu dàng của việc hỗ trợ lẫn nhau, mà là tham vọng cùng nhau chinh phục đỉnh cao. Không phải là anh ta không muốn quay lại, mà là ngọn núi quá cao. Không phải là cô ấy không xúc động, mà là con đường quá dài. Việc cả hai cùng lên đến đỉnh núi sẽ là kết quả tốt nhất có thể dành cho khán giả. Tin đồn lan truyền trên mạng rằng Hứa Khải và Đàm Tùng Vận sẽ đóng chung trong một bộ phim truyền hình mới có tên Ngọt Ngào. Tôi nhanh chóng kiểm tra tin tức mới nhất và hóa ra hoàn toàn không có chuyện đó. Cái gọi là sự ngọt ngào, dù nghe có vẻ hấp dẫn, thực chất chỉ là sự tưởng tượng của cư dân mạng. Hai người này thậm chí còn không có dự án phim nào như vậy, chứ đừng nói đến một cốt truyện ngọt ngào đến mức khiến bạn đau răng. Hãy quên chuyện xem phim đi, dự án đó thậm chí chưa từng tồn tại. Tôi nhớ đến sự hợp tác trước đây của họ trong You're More Beautiful Than Starlight. Mặc dù người hâm mộ từng phàn nàn về việc thiếu phản ứng hóa học, nhưng đó vẫn là một tác phẩm thực sự chất lượng. Tuy nhiên, xu hướng hiện tại rõ ràng là ai đó đang làm mới một chủ đề cũ để tận dụng làn sóng nổi tiếng và tạo sự chú ý. Tôi tự hỏi liệu chúng ta, khán giả, có quá háo hức với những cặp đôi màn ảnh tuyệt vời hay không? Chỉ cần nhắc đến Hứa Khải cộng Đàm Tùng Vận là tự động gợi lên hình ảnh ngọt ngào ngập tràn. Nhưng thực tế là việc sắp xếp lịch trình diễn viên, chỉnh sửa kịch bản và thông báo chính thức từ ekip sản xuất đều là những quá trình khó khăn. Chỉ dựa vào trí tưởng tượng của người hâm mộ, dù có tạo ra bao nhiêu sự chú ý đi nữa, cũng không thể biến nó thành một bộ phim truyền hình thực sự. Thay vì bị lung lay bởi những tin đồn thất thiệt, tốt hơn hết là nên kiên nhẫn chờ đợi thông báo chính thức. Đừng để kỳ vọng của bạn liên tục bị thất vọng, nhưng câu hỏi đặt ra là liệu một thông báo chính thức có được đưa ra hay không? Trước tiên, hãy cùng xem hai bên hiện đang bận rộn với những việc gì. Vào ngày 7 tháng 3 năm 2026, bộ phim truyền hình cổ trang Me Mountain and Sea, Núi và Biển của tôi, với sự tham gia của nữ diễn viên chính Đàm Tùng Vận, chính thức được công chiếu trên khung giờ vàng của kênh CCTV-8, đồng thời phát sóng trực tuyến trên Youku. Điều này diễn ra chưa đầy một tháng sau khi tác phẩm trước đó của cô, Seo Tiểu Nhau, kết thúc phát sóng trên khung giờ chiều của CCTV-8. Sự chuyển đổi liền mạch từ khung giờ chiều sang khung giờ vàng này là điều chưa từng có đối với các nữ diễn viên sinh sau năm 1990. Núi Ngoạc được chuyển thể từ tiểu thuyết đoạt giải văn học Mao Đôn của Lương Tiêu Sinh. Ta và số mệnh, triết lý cốt lõi của bộ phim là tam số, số phận là sự ra đời, số phận là sự đấu tranh và tu dưỡng là sự trưởng thành suốt đời. Đàm Tùng Vận vào vai nữ chính, Phương Vạn Trị, người ở tuổi 20 biết rằng mình là một đứa trẻ bị bỏ rơi từ vùng núi, từ con gái nuôi của huyện trưởng, rơi xuống vực sâu. Cô không chấp nhận số phận mà chọn đến Thâm Quyến, bắt đầu làm công nhân trong một nhà máy điện tử, học hành chăm chỉ ở trường đêm, trau dồi kiến thức và khởi nghiệp kinh doanh cùng người bạn thân nhất. Trong đoạn trailer, Đàm Tùng Vận vào vai một nhân vật trải dài 30 năm, từ 20 đến 50 tuổi. Vai diễn đầy thử thách này chắc chắn là một thử thách lớn đối với cô. Khán giả đang rất mong chờ xem cô ấy sẽ xoay chuyển tình thế khó khăn như thế nào để giành chiến thắng. Kịch bản sở hữu dàn diễn viên hùng hậu với hai biên kịch Kwon Jin Gi-hyo và Bai San tạo nên một bộ đôi hoàn hảo. Dàn diễn viên cũng ấn tượng không kém, Dong Trinh và Si Hoang vào vai một nhóm bạn thân khởi nghiệp, Gao Zitting vào vai người bạn đời, Quang Jin Song vào vai người cha nuôi và Liu Wei vào vai người cha ruột gia trưởng. Ánh mắt của mỗi nhân vật đều chứa đựng sự căng thẳng đầy kịch tính. Những năm gần đây, phim truyền hình cổ trang đang trở lại mạnh mẽ trên CCTV. Bộ phim Tình yêu tuổi thơ của Trần Phi Vũ và Tôn Thiên Hiện đang được phát sóng trên CCTV-8, trong khi Một thời gian tốt đẹp của Miêm Đình và Thiên Vũ vừa mới ra mắt trên khung giờ vàng của CCTV1. Tất cả các bộ phim này đều khắc họa cuộc sống và những khó khăn của người dân thường trong một thời đại huy hoàng, thu hút khán giả trẻ và gợi lên nỗi nhớ quê hương ở người xem lớn tuổi. Ngày ra mắt của Núi Tôi và Biển Cả 7 tháng 3 hoàn toàn trùng khớp với xu hướng này. Câu chuyện của Phương Vạn Trị là một bức tranh thu nhỏ về vô số công nhân nhập cư trong thời kỳ cải cách và mở cửa. Những khó khăn trên dây chuyền lắp ráp không phải là điểm kết thúc. Chúng ta đang sống trong thời đại cạnh tranh khốc liệt, nơi việc lựa chọn từ bỏ hay nỗ lực là một quyết định cá nhân. Bộ phim này sẽ không chỉ cho bạn những con đường tắt dẫn đến thành công, mà sẽ cho thấy một người bình thường đã nắm bắt những cơ hội của số phận và tự tạo dựng con đường riêng bằng sự kiên trì như thế nào. Phim sẽ được phát sóng từ ngày 7 tháng 3 trên khung giờ vàng của CCTV8 và đồng thời trên Youku. Hãy đón xem Đàm Tùng Vận đã sử dụng sự chăm chỉ và trí tuệ của mình như thế nào để trở thành người chiến thắng trong cuộc sống. Đàm Tùng Vận,
một trong những nữ diễn viên trẻ được CCTV yêu ái nhất, có thể không sở hữu lượng người xem cao nhất, nhưng cô đã chứng minh được năng lực của mình qua những tác phẩm chất lượng và sức hút khán giả tốt. Cô không phải là Dương Tử hay địch Dilraba Dilmurad, nhưng đã chiếm được trái tim của nhiều người bằng vẻ đẹp độc đáo của mình. Với những tác phẩm như Hướng về gió, Mời gọi em là đạo diễn và 10 năm của chúng ta, hầu hết đều được phát sóng trên truyền hình vệ tinh trong 3 năm qua. Sự yêu ái của CCTV dành cho cô là điều hiển nhiên. Còn Hứa Khải thì sao? Chiến trường của anh ấy ở một chiều không gian khác. Năm 2026 chắc chắn là năm bùng nổ dự án của nam diễn viên Hứa Khải, với 4 bộ phim truyền hình có chủ đề khác nhau được phát sóng trên 4 nền tảng video lớn, từ những tàn tích hỏa hoạn đến khu mỏ những năm 1990, từ những câu chuyện trinh thám cổ đại đến âm mưu chính trị và báo thù, thể hiện tham vọng phá vỡ hình tượng nam thần cổ trang của anh. Theo thông tin công khai, các tác phẩm sắp ra mắt của Hứa Khải trong năm 2026 sẽ có mặt trên 4 nền tảng lớn: Youku, Tencent Video, Iki và Mango TV. Các tác phẩm này sẽ thuộc 4 thể loại: điều tra tội phạm, phim cổ trang, phim lịch sử có âm mưu chính trị và phim trinh thám giả tưởng, tạo nên sự thống trị toàn diện trên màn ảnh. Cụ thể, Sao điều tra hỏa hoạn sao trên Youku, một bộ phim hình sự gay cấn tập trung vào nghề điều tra hỏa hoạn. Hứa Khải vào vai Yu Tong, một điều tra viên hỏa hoạn với siêu năng lực thị giác 4 màu, người dấn thân vào đống đổ nát của một vụ hỏa hoạn để điều tra vụ kết án oan sai của cha mình. Sử dụng các phương pháp chuyên nghiệp như phân tích dấu vết cháy và nhận dạng bằng chứng hóa học, giải quyết các vụ án kỳ lạ như tự bốc cháy trong hồ và đốt phá hàng loạt. Trong vòng 800 mét của Tencent Video, một bộ phim truyền hình ly kỳ về bản chất con người lấy bối cảnh khu vực khai thác mỏ những năm 1990. Câu chuyện xoay quanh một tai nạn khai thác mỏ được phát hiện qua vụ án đốt xác. Hứa Khải đảm nhận vai diễn đầy thử thách Chen Hui, một chàng trai trẻ mang trong mình kế hoạch trả thù. Sự phức tạp nằm ở chỗ viên cảnh sát điều tra vụ án do Đinh Yong Dai thủ vai lại chính là cha ruột của Chen Hui, tạo nên một sự căng thẳng về mặt đạo đức trong câu chuyện người cha đuổi theo con trai đang chạy trốn. Phim Sao mùa xuân trong bát sao của Iki, một bộ phim truyền hình lịch sử kể về một cặp đôi quyền lực vướng vào những cuộc đấu tranh quyền lực và một câu chuyện tình yêu bi kịch, được truyền thể từ tiểu thuyết cùng tên của UCG. Hứa Khải vào vai Senjun, một quý tộc xảo quyệt vươn lên từ nghèo khó để trở thành một vị quan quyền lực, trong khi Châu Ye vào vai Xia Trinh Duan, một quý tộc đầy thù hận. Mối quan hệ của họ phát triển từ sự nghi ngờ ban đầu đến việc trở thành đồng minh. Tình bạn thời thơ ấu và cuộc hội ngộ khi trưởng thành của họ đan xen với những âm mưu trốn cung đình và mối thù gia tộc, phá vỡ khuôn khổ truyền thống của một câu chuyện tình lãng mạn đơn giản.